bắt đầu con chài nó mất. Lên đây kéo kéo cái đoạn lưới này nó ấy ra kia rồi. Nó ra giữa cái này thì vào đây mất rồi. Cút cầm một kia đi. Đang xem có con nào không? Thấy củi không? Đài này đánh gì đài này? Còn cái đoạn đấy nó vào được khô khô đi. Sẽ chỗ lơ sâu á? Ừ. Đánh lưới không? Ui giời. Ui nhanh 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 nhanh. Vùng đấy đi. Sức rông vào đầu con mất. Con sử dụng con nào không? Rách gì lắm gì đâu. Thấy cái gì ra từ xa xa. Con cá nó đi ra đi lại được ấy. Ôi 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 ôi. Vừa đó. Ôi dính cá không luôn. Cái gì? Con rồng. Được mấy con này. Mấy con? Được mấy con. Đừng có đi cao đi gắn lưới nha. Con thấy lưới đi. Đánh vậy mà được cá không? Cái gì? Không phải cái này. Được cục lá. Được cá từ đá. Này ra bên lưới thôi. Hai con cắt sờn mẹ ơi. Tính được cục đá. Mấy con nữa? Hai, ba con. Đấy, rơi rồi. Mấy cả cục đá luôn. Ôi, gỡ đi. Gỡ đi. Nhiều ấy, không phải vài con đâu. Nhiều. Đó. Có đúng là một con cái gì? Ui, đâu sung đi ạ, sung đâu? Không vứt đấy. Ui, con to đùng. Đâu? Đây. Con to bự chà bá đây. Con nào? Còn đây. Đó, nhảy đi mất nha. Này đời mấy con? 5 con. Con to phết. 6 con. Đánh bậy không được. Có chịu bố. Xiết sao? Đấy. Đánh bậy được cá. Bố đánh theo đi. Tiếp tục. Đấy khoác vào cái cây ấy được. Nhiều vướng người vững rác nhiều. Tiếp tục đấy. Gì đấy? Tiếp tục. Cá mẻ thứ hai. Mò đá ra được bố. Cả cục đá. Tích cả cục đá. Tích cả cục đá này. Chi. Đánh vậy cũng được cục đá. Đi. Nó đuổi đi. Tiếp tục làm mẻ thứ hai. Không vào bên trong cái lạng rồi. Đánh đi. Bố rồi tháo lên đấy. Cá nó chạy.
thấy cá mà. Có. Không. Hả? Có không? Có. Sao một con rồi? Sao một con à? Kéo thế thôi cho sống. Sống cái gì? Con phải kẹp vào ấy. Nó mà sống. Kéo nó sống nữa. Có lại bên lưới nào thôi. Ôi dồi, số này á. Hai con, ba con, bốn con, vẫn được. Đây là bốn con. Ấy, nhiều cá phết. Nhiều phết đi. Ơi, nhiều cá phết. Ơi, ui ui. Này. Ui. Trời ơi nhìn này, tưởng là con nheo. Ui, nhiều to đấy. Nhiều cục cây vào. Nhiều cây. Lấy cái gì đấy được à? Nó nhảy đi mất. Nhiều cây. Nhiều hết. Nhiều phết đấy. Nhiều phết đấy. Cái nó nhảy trong nước rồi nó hốt. Thì ăn dầm. Nhiều ơi. Đánh chưa? Đánh tiếp. Thế là Ê, một con nữa. một tấn Đi đánh. cá bé vào lên. Cá bé cứ vứt đi. Cúc vớt vào nó nhảy ra hết thằng không? Con để đây. Bỏ cái sung lên, lấy cái sung đựng. Không, con làm một cái hồ. Nhặt vào cho bố nha. Con làm một cái hồ. Hồ nó vẫn nhảy đi mà. Không, nó không ra đâu. Nhảy đấy, nó nhảy kia đấy. Ôi dồi ôi, số này cái gì? Con làm hố sâu bằng này mà. Rồi Thế bố nào? bỏ. Rồi. Tiếp, lấy hết cá rồi cái này thôi. Đã vứt vào bây giờ. Hú. Đi vào trong đây bơi. Nước đi. Con còn lấy đông cá này. Nào đang cái gì ở đây à? Cái con cá mương. Đi đó vào. Mấy con. Cục đá. Để bước qua. Cái trong có dòng đi đó. Ở đây là một ao cá dầm. Cá mương chết rồi cô. Nắm lá đi. Thôi, nhìn gì không để bước ra. Để nó ra trên đuôi. Đây thì đây của mình còn cái kia. Bố đi cái chài cái lùm một mẹ. Đây. Đây. Hết đấy. Vào cùng nhau đi bạn. Cho vào đấy. Đây. Làm một cái ổ này nữa rồi. Đây. Bị cả to đấy. Còn chứ. Nhặt hết đá. Cua. Cả cua. Tôm.
Được tôm cái mẹ, tôm bé cái. Vứt vào đây à? Con cua nữa. Con hết rồi. Con mẹ là 4 con. Ôi. Con cua này dứt cho đây đi. Tấm. Giá cái. Một chỗ cho cua, một chỗ cho cá.